Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Hành tinh Ấn Độ hiện tại vẫn là một trong những cái gì đó rất khác biệt với thế giới. Nơi người ta dành cả tuổi thanh xuân để chỉ coi một bộ phim hơn 2.000 tập. Hay nơi mà cảnh phim hành động bẻ cong định luật vật lý. Chưa hết, nếu bạn hỏi người Ấn Độ có biết nước Việt Nam không, họ sẽ trả lời. Just a small country is having a lot. And I think there is no girls, right? What? Và nếu bạn hỏi Việt Nam nằm ở đâu? Vietnam, Russia. Ấn Độ hiện nay còn tồn tại vô số những bí ẩn cực kỳ đáng sợ. Bạn đã từng nghe về môn phái thờ thần chết, ăn thịt người ở Ấn Độ chưa? Và khi đại dịch Covid bùng phát, bất chấp nguy cơ lây nhiễm, người dân Ấn Độ vẫn kéo nhau tắm sông Hằng trong lễ hội Kumbh Mela, với niềm tin thần thánh sẽ bảo vệ họ. Họ tin rằng đại dịch là do thần linh đang nổi giận và sử dụng phân bò như một phương pháp chống dịch để bôi lên người. Tuy hiện nay đã là thế kỷ 21, nhưng Ấn Độ vẫn còn rất nhiều tập tục đáng sợ. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá những tục lệ kỳ dị và đáng sợ chỉ có ở Ấn Độ nhé, và bạn sẽ cảm thấy may mắn khi không sinh ra ở Ấn Độ. 8. Tôn thần thánh với những đứa trẻ kỳ lạ. Nếu như một đứa trẻ trên thế giới sinh ra có ngoại hình khác biệt, đầu to, thêm tay thêm chân, thì bố mẹ chúng sẽ vô cùng đau lòng, tìm cách chạy chữa. Thế nhưng tại Vương quốc Ấn Độ lại khác. Những đứa trẻ sinh ra có ngoại hình dị biệt sẽ được người dân nơi đây tôn sùng như thần thánh. Vì trong suy nghĩ của họ, chỉ có thần thánh mới có sự khác biệt ngoại hình như vậy. Balaji, một cậu bé sinh ra với đuôi sau lưng, đã được người dân xung quanh thờ tụng như thần khỉ Hanuman. Rất nhiều người đã kéo đến nhà cậu chỉ để tận mắt nhìn thấy thần khỉ tái sinh, đến mức bố mẹ cậu bé phải giấu cậu bé đi nơi khác. Một trường hợp khác là cậu bé Bransu ở Jalandhar, với cái đầu to, mắt hẹp và sâu, đã biến cậu hóa thân thành thần Ganesha. Mỗi tuần một lần, cậu sẽ trải chiếu, ngồi ngoài đền thờ để các tín đồ đến quỳ lạy. Họ sẽ dùng hoa để chào đón cậu, thực hiện các thủ tục để cầu phúc từ vị thần linh của họ. Còn rất nhiều trường hợp khác tại Ấn Độ như cô bé 11 tuổi nhưng chỉ cao 58 cm, bé gái sinh ra với 4 tay 4 chân, đứa trẻ có 2 đầu, vân vân, đều được phong thánh tại đất nước này. Thậm chí, nhiều gia đình còn từ chối can thiệp của cơ quan y tế đến đứa con của mình vì cho rằng điều đó là sự bán bộ thần linh, sẽ mang điềm gỡ và sự trừng phạt khủng khiếp đến cho tất cả mọi người. 7. Tục lệ thả rơi trẻ em. Không nơi đâu như ở Ấn Độ, khi hành động thả trẻ em từ độ cao hơn 10 mét là được tung hô đến vậy. Nếu như trẻ em Việt Nam được cưng như trứng, hứng như hoa, thì những đứa trẻ tại làng Haragan, Ấn Độ lại trải qua một nghi thức hơi đáng sợ, khi bị chính người thân thả từ mái nhà chỉ vì một hủ tục xưa. Được biết nghi lễ này đã có truyền thống hơn 700 năm. Họ tin rằng việc các em bé bị rơi sẽ đảm bảo sức khỏe và sự thịnh vượng cho gia đình của chúng. Những đứa trẻ sẽ bị thả rơi tự do. Bên dưới có một tấm ga được nhóm 14 người đàn ông giữ chặt. Hiện nay một số khu vực vẫn lén lút thực hiện nghi thức vì họ tin rằng đây vẫn là một lễ cầu may tốt cho trẻ nhỏ không thể bỏ qua. 6. Ăn thịt người chết. Giữa thời đại ngày nay, khó có thể tưởng tượng rằng tập tục ăn thịt người vẫn còn tồn tại ở những khu vực hẻo lánh trên thế giới. Tuy nhiên, đó là những gì đang diễn ra với người Ahori sống gần Varanasi, phía bắc Ấn Độ, cách không xa sông Hằng. Vì hủ tục này mà họ bị những tín đồ theo đạo Hindu chính thống tẩy chay. Người Ahori dành sự sùng kính sâu sắc cho thần Shiva, vị thần của sự hủy diệt trong đạo Hindu. Và đây là một trong những lý do chính dẫn tới những hành vi cực đoan của họ. Ở Ấn Độ, những người sống dọc sông Hằng thay vì họ sẽ chôn cất người đã mất, thì họ lại thường thả thi thể người đã khuất xuống nước, cố gắng nhấn chìm chúng để người Ahori không thể kéo chúng lên, nhưng đôi khi cách này không hiệu quả. Các nhà sư Ahori vẫn sẽ đưa những cái xác lên bờ, tận dụng mọi mạnh của thi thể, bởi quan điểm của họ là không nên bỏ phí bộ phận nào. Bên cạnh ăn thịt, họ còn biến những chiếc đầu sọ thành bát, tại những mẫu xương thành đồ trang sức. Họ còn thu thập tro tàn rồi bôi chúng lên toàn cơ thể, với niềm tin rằng nó sẽ bảo vệ họ khỏi mọi bệnh tật. 5. Cho động vật cưới nhau. Nếu bạn nghĩ đây chỉ là sự yêu thương động vật của người dân Ấn Độ thì bạn hoàn toàn sai. Người dân ở một số địa phương tin rằng ếch là loài vật đặc biệt, có khả năng nhận biết khi nào trời mưa. Hàng năm, khi nạn hạn hán bắt đầu hoành hành, người dân địa phương bắt đầu chuẩn bị cho đám cưới một cặp đôi ếch với mong muốn mưa thuận gió hòa để mùa màng bội thu. Nhân vật chính trong bữa tiệc bắt buộc phải là một ếch đực và một ếch cái ở hai làng khác nhau.
Người dân tin rằng với những con ếch xuất thân từ các vùng khác nhau mới được thần linh chấp nhận lời cầu khẩn. Họ chi ra một khoản tiền khủng để tổ chức đám cưới linh đình y như người, chứ không phải chỉ đơn giản là một nghi thức cầu mưa thông thường. Cặp ếch cũng được bôi các loại bột màu chúc phúc dưới sự chứng kiến của hàng trăm người, sau đó được hộ tống đi tuần trăng mật tại một bờ suối. Tuy nhiên, một sự việc hy hữu đã xảy ra tại bang Madhya Pradesh vào năm 2019. Sau 2 tháng kết hôn, người dân nơi đây lại phải góp tiền để cặp ếch ly hôn. Nguyên nhân đến từ trận mưa và lũ lớn nhất trong hơn thập kỷ qua. Thảm họa đã hủy diệt trên diện rộng khi hơn 9.000 ngôi nhà đã hư hại, cuốn trôi, thương vong về người cũng không ít. Không biết đây là do cặp ếch quá linh ứng hay là sự trừng phạt của thần linh nữa. Bốn, tảo hôn. Câu chuyện về nạn tảo hôn ở Ấn Độ không phải là mới, nhưng vẫn chưa bao giờ thôi gây sốc đối với dư luận thế giới. Những trẻ em là nạn nhân của vấn nạn tảo hôn, thường là con nhà nghèo, thất học, thiếu ăn. Đặc biệt, bé gái còn bị coi là gánh nặng đối với gia đình. Cho con gái đi lấy chồng sớm, cha mẹ sẽ bớt phải chịu áp lực nuôi nấng, còn nhà bé trai thì sớm có thêm sức lao động. Độ tuổi tảo hôn rất đa dạng, có cả những em bé nhỏ xíu, chỉ mới khoảng 5 tuổi, cũng đã buộc phải yên bề gia thất. Đó là chưa kể, những bé gái bị gả đi phải thực hiện đầy đủ trách nhiệm của một người vợ phải làm cho chồng, dù chưa tới tuổi dậy thì. Theo thống kê, gần một nửa số phụ nữ ở Yemen đã kết hôn khi còn nhỏ. Trong bộ phim Cô dâu 8 tuổi, hình ảnh về tảo hôn vẫn còn khá nhẹ nhàng khi hoàn cảnh của hai gia đình vẫn còn tốt, nhưng trong thực tế lại cay đắng hơn rất nhiều. Nghèo đói thường là bạn đồng hành với những cặp vợ chồng tảo hôn. Nhiều nơi còn tổ chức lễ cưới tập thể để tiết kiệm chi phí. Đã có những em bé được giải cứu khỏi những cuộc hôn nhân bất hạnh, nhưng mọi việc không đơn giản như vậy. Để tránh khỏi sự can thiệp của người ngoài, những hôn lễ tảo hôn được tổ chức bí mật hơn, tổ chức ở nơi cách xa khu dân cư và vào buổi tối, thậm chí là vào ban đêm. Ba, chung vợ. Ở hành tinh mang tên Ấn Độ, dường như địa vị của người phụ nữ vô cùng thấp bé. Ngay cả khi họ bị cưỡng bức thì cũng là do bản thân của người phụ nữ, chứ đàn ông không hề có lỗi. रेप के केसेस में लड़कियों की गलती होती है। लड़कियों की भी तो कुछ गलती होगी, तभी तो रेप होया है। 15 साल की लड़की हो जाए, उसका बाद में बलात्कार नहीं किया जा। क्या कहता है फिर उनकी दोनों रजामंदी। Thậm chí, người phụ nữ còn bị rao bán như một món hàng tại các phiên chợ. Một người đàn ông ở Ấn từng gây xôn xao khi có tới 39 người vợ và gần 100 người con. Có lẽ số lượng này phải xấp xỉ với các nhà vua thời xưa. Mặt khác, một số bang của Ấn Độ, một người phụ nữ phải chịu số đa phu. Ở nhiều nước khác, đa phu đồng nghĩa với việc người phụ nữ có tiếng nói, có sự lựa chọn những người đàn ông mà họ thích. Tuy nhiên, ở Ấn Độ, người phụ nữ này lại bị ép buộc phải cưới tất cả anh em trong cùng một gia đình. Người dân nơi đây quan niệm rằng nếu tất cả con trai trong nhà cùng lấy một vợ thì họ sẽ không bị chia cắt, không phải chia tách đất đai cho ai cả. Để không ai tị nạnh ai, họ thậm chí còn chia thời gian biểu để sinh hoạt vợ chồng. Tuy nhiên, điều này dẫn đến việc khi có một đứa trẻ sinh ra, không ai có thể xác định được cha của nó là ai. Thế này thì coi như mấy anh cùng đổ vỏ, gom gạo mà nuôi con chung. Tục cưới động vật. Dù được tổ chức lễ cưới xa hoa với hơn 70 khách mời tham dự, nhưng cô dâu ở miền Đông Ấn Độ lại không hề cảm thấy vui vẻ, bởi chú rể trong hôn lễ lại là một con chó. Trong nhiều ngôi làng, những cô bé, cậu bé được cho rằng mang lại vận xui, khiến cho dân làng gặp đại họa, sẽ phải cưới một con chó để còn mang vận xui đi qua. Đám cưới được diễn ra bình thường như những đám cưới truyền thống khác tại Ấn Độ. Mọi người ăn uống, nhảy múa và hát hò vui vẻ. Sau lễ cưới, các con vật có thể được giữ lại chăm sóc và nuôi như thú cưng trong nhà. Không biết có trường hợp chú rể chạy lạc trong đám cưới của mình không nhỉ? Không chỉ chó, một người đàn ông tại bang Purpur, Ấn Độ đã làm lễ cưới với một con rắn hổ mang. Vì niềm tin đặc biệt rằng rắn hổ mang chúa là biểu tượng của thần Shiva, nên người dân nơi đây thậm chí còn chào đón đám cưới này với một niềm tin rằng những ai tham dự đám cưới này sẽ nhận được may mắn. 1. Tập tục Sati. Đây là một tập tục từ lâu đời của người dân Ấn Độ. Đây là một phần đen tối và kinh dị của đất nước này. Lúc ban đầu, Sati có nghĩa là cô ấy thuần khiết. Đây là thủ tục người vợ tự nguyện tự thiêu sau khi chồng chết. Nó được coi là hình thức tôn sùng lớn nhất của người vợ đối với người chồng. Dần dà, nó trở thành một nghi lễ bắt buộc. Theo truyền thống, một góa phụ không có vai trò gì trong xã hội và được coi là gánh nặng.
Vì vậy, nếu một người góa phụ không con, cô ấy sẽ bị ép buộc phải chấp nhận sati. Người Ấn Độ có niềm tin rằng nếu những góa phụ thực hiện sati, gia đình họ sẽ gặp may mắn trong 7 đời. Còn ai không chấp nhận sẽ phải đối mặt với sự khinh bỉ, nguyền rủa của những người xung quanh. Và dù bằng cách nào, dù muốn hay không, những người phụ nữ góa chồng đều phải chịu cảnh bị thiêu cùng chồng. Video đến đây là kết thúc. Bạn thấy những hủ tục nào nguy hiểm và cần loại bỏ nhất? Chia sẻ suy nghĩ của bạn cho mọi người biết nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.